14 HD nhưng mà mạnh kinh. Đúng là Subaru. Chiếc này mà đem đi cắt thuê là cũng ổn đấy. Đem đi cắt quả hoang ở dưới ổn đấy. Này mình nhìn này chứ nó cũng dốc nha. Đó. Nó dốc. Quay em phải quay mà mình phải căn với mặt phẳng ngoài đường kia mình mới nhìn thấy cái dốc được. Bọn nó quay còn quay mình chúi này mình nhìn không thấy dốc. Rồi thôi làm video với con máy ấy, ngồi cắt chỗ này luôn.